Kính thưa các cụ ông, các cụ bà, các ông, các bà, các vị quý khách cùng toàn thể hội hôn. Hôm mai là ngày mùng 10, là ngày tốt. Gia đình cụ tôi với lại ông bà Thắng có lo cái đại lễ thành hôn cho cháu Lam, thì gia đình cũng mời các cụ ông, các cụ bà, các ông, các bà cùng các vị quý khách và bạn bè của hai bên gia đình rồi ngoại về hôn trường ăn trầu uống nước để mừng hạnh phúc cho các cháu và gia đình. Lúc này cũng đã thức thời đến bữa buổi chiều để gia đình có chén rượu nhạt, bát cơm canh để mời tất cả các cụ ông, các cụ bà, các ông, các bà, các vị khách quý cùng toàn thể gia đình lời ngoại sơi chén rượu để mừng hạnh phúc cho các cháu và mừng hạnh phúc cho gia đình. Thay mặt gia đình xin trân trọng kính mời và xin chân thành cảm ơn. Đi đâu đi đâu.